Hello, chào anh em nhá. Hôm nay mình sẽ thay toàn bộ cái cục lọc 123 và RO. Đấy, cách này là cái thải số 1, hắn không bị e trong 3 cục đây anh em. Tức là thành 4 cục đấy, còn cục số 1 bên kia nó là thành 4 cục đấy. Thì lúc đấy nước mới bắt đầu lên RO. Rồi bây giờ mình khóa lại nhá. Đấy, bắt đầu lên RO này. Đấy. Cái này là nước xả đấy anh em ạ. Đấy, khi mình bịt cái nước xả này nó mới sang cái bên kia. Thì cái cách này là cái cách hắn không bị e trong 3 cục đây anh em. Con người tức là thành 4 người. Chứ còn cái nước lọc từ cái RO ra là nó lọc hết tinh khiết rồi, nó lọc hết các cái hóa chất, ngay cả thuốc trừ sâu các thứ cũng sạch rồi. Cho nên là tại sao người ta phải sản xuất mấy cái cục này vào để nó tạo một cái hóa chất cho con người, nó hợp với cái gen con người. Đấy là 7 cái Hello, chào anh em nhá. Hôm nay mình sẽ thay toàn bộ cái cục lọc 123 và RO. Đấy, hai số 1. Cái này là mình nói với anh em là đúng 1 năm sau này. 1 năm sau này là mới 1 năm 2 tháng rồi. Tức là tháng Giêng năm ngoái mình làm, mà bây giờ là tháng 5 tháng 6 rồi. Đấy là mới làm lại này, mới định lại hắn này. Tức là mình đồng bộ này thì là nó ok hơn anh em ạ. Đây là cái đây bắt đầu khởi động thay của mình là thay cái này trước. Đây là cái số 1 lớn này. Có nước không? Khóa bên kia rồi, khóa nước bên kia rồi. Bây giờ cách để mình tháo cái này, tháo ra để mà vệ sinh này. Mình phải tháo ra để mình đi vệ sinh, đi tiện thể. Bởi vì nói với anh em là cứ 1 năm 1 lần này là nó ok hơn. Chứ còn cứ thỉnh thoảng mà thay hết cái nọ cái kia là nó không an toàn cho mình. Và hơn nữa là nói với anh em là nó mất điện đấy. Đây. Dây than. Và mình sẽ nói cái cách để chống e này, rồi cấp độ của nước nó vào hay không hay như thế nào để mình kiểm tra. Thì qua video này thì cũng làm cho những người coi như là người họ sử dụng máy ấy, họ không phải qua thợ. Đây. Đây thì mình lọc 2 tầng lọc. Đây cái cục này vẫn còn đang đẹp này. Nhưng khi nó đẹp như này nhưng mà nó mất chất đi rồi anh em ạ. Đấy, chứ không phải là nhìn nó đẹp nó bẩn rồi mới thay. Tức là nó mất cái chất khử của nó đi rồi. Nên là mình phải nên thay cái mới. Anh em cứ bảo là đã có bẩn đâu mà thay, thì cái nước nó ngả ra cái mùi khác. Tức là nó không được sạch nước. Cái đây là chưa vặn hết này, đến khi nước nó ra thì mình mới vặn hết này. Đấy, cái nước đây vẫn còn đang sạch này. Tháo ra, nhưng mà mình nói trước với anh em đã thay là phải thay hết. Thì 1 năm sau mình mới đụng đến. Mà cái máy của mình đây là cũng có nhiều người ăn đấy, không phải là một mình gia đình ăn đâu. Đấy, nên nó cũng được hàng năm trời đấy. Cái nguyên liệu bây giờ thì nói với anh em là nó, cái đây là cái số 1 này. Đấy, số 1 nó bẩn này anh em thấy không? Đấy, bẩn này. Đấy, thì trong cái đây là mình cũng còn đang thấy ánh sáng rồi, cũng không lau cái này nữa. Nói chung là nó cũng có cái bẩn nó vào mất cái cục đấy đi rồi, số 1 rồi. Đấy. Đấy, nhìn bẩn bên này cũng được, vì nó qua mấy tầng lọc, 3 tầng lọc. Tức là anh em thay như thế này thì nó hơn nước hơn. Đấy, nó sạch nước hơn. Cái này thường là phải tháo ra cho nước vào một cái này, nó đẩy cái bồng lên, nó đẩy cái lọc lên cái nó mới đi vào khớp cái gờ của nó mới kín anh em. Rồi bây giờ mình sẽ
phần lõi này đấy thì không phải thay đâu, anh em chỉ tập trung thay cái cục RO này thôi. Đấy, cái cục đây này. Ok, nên nói với anh em là hai cái dây đấy nhá, anh em lưu ý là một cái dây này, dây ở giữa đây đó là cái dây ra nước uống này, dây ở giữa đấy, anh em thấy không, nó nằm ở giữa này, còn dây cạnh này, còn dây cạnh thì là nó thải ra đấy, anh em mà lắp nhầm một cái là uống nước thải đấy. Cái trường hợp này là cũng có nhiều khách nói chung là cũng thợ nhà đấy thì vừa làm vừa học ấy, rồi tháo ra rồi không nhớ là đến lúc coi như là bảo là từ ngày lắp vào cái là thấy toàn cái nước mùi tanh rồi đấy. Nên anh em lưu ý nhất là cái phần này, phần đây là phần RO xuất ra đấy. Mình vừa làm mà nóng quá anh em, này nóng không có lấy quạt, nóng toát mồ hôi rồi. Mình cũng muốn vừa làm vừa nhanh cho anh em nó ngắn cái video này. Rồi bây giờ nhá, này vặn được không? Nếu không vặn được anh em làm mấy búa này. Đấy. Chà. Ôi chà. Cái này phải dùng cạo cốc. Quá không vặn nổi đâu. Cái này phải dùng cái kim vam kia rồi anh em. Ok, mình tắt. Ok anh em, mình đã tháo được. Rồi bây giờ mình lắp cái cục số 1 này. Phải bỏ nước kia nhưng mà mình lại khóa nước là nó lại không có nước cấp. Bên này cho nó rơi, bên này là nó rộng đấy, như thế này là nó rơi vào bên này. Ok, và mình lấy búa mình gõ này, tháo vào cũng gõ này, tháo ra và lắp lại mình cũng gõ này. Rồi, ok, thì tạm bây giờ lấy cái RO ra. Đây, cái chất nước của cái máy lọc của mình là nó kém chất nước đi rồi anh em ạ. Tức là tóm lại là người mà xấu bụng á, là uống vào là nó muốn sôi sục bụng, cho nên mình mới quyết định mình thay cả toàn bộ. Đấy, anh em nhớ là G đây này, trốn xuống đúng G nhé, chứ không lại đấy, đúng G và nó phẳng đây luôn này, chứ không là nó kê ở cái chân đây, kê cái chân đây là nó ra nước bẩn cho mà dùng đấy, chứ không có phải là nước uống đâu. Rồi. Rồi, ok. Bây giờ là cái dây nguồn của nó đây này, nó hơi ngắn này. Cái này bị tuột mất này, xem nó ok không? Được. Đây, bây giờ là tạm dừng nhá anh em nhá. Tạm dừng để mình lắp cái bên này đã. Lắp cái nguồn nước rồi mình mở khóa nước. Cái nguồn đây đấy thì nói với anh em nó có cái mũi tên này này. Đấy, có cái mũi tên này và nó để chữ in với chữ out này, chữ quýt này. Mũi tên là chạy đi vào đây là cái nước đầu nguồn từ trên bể xuống là phải chạy vào cái chữ in đây. Còn xuất ra là bên này là chữ quýt. Anh em lưu ý đừng có lắp ngược nó lại ra cái nước không sạch. Đấy. Dây in. Nếu như anh em mà xem hết video của mình thì anh em sẽ làm được hết từ trong máy của gia đình mình. Cái này anh
tay cũng được, vặn tay nó cũng kín vào đấy nó nở. Có điều là mình cũng dùng kìm cho nó khỏe, cái tay mình hắn yếu. Ok, bây giờ mình sẽ mở khóa nước nhá, nước nó sẽ chảy lên. Bây giờ chưa có điện nha anh em nhá, tức là chưa có điện là cái le đống ngắt của nước ấy, của nước trên bể xuống là chưa có. Mình găm điện một cái là bắt đầu có nước này. Quạt chắc không, phải tháo cái này ra trước để cho nó đầy cái nước từng số một. Bây giờ mình găm điện này, đấy, bắt đầu nước chảy xẹt xẹt đấy. Bây giờ chảy này, đấy, chảy nước này. Khi nó chảy đầy cái này thì mình khóa. Rồi. Đấy, khóa một cái này. Một cái này mình khóa luôn đi để cho nó sang cái bên kia thì mình mới kiểm tra nước lên. Hai cái này, còn cái này là chờ nước nó chảy ra đây này. Nó chảy ra đây để nó khỏi ê này anh em này. Nước nó chảy ra cái bầu số 3 đấy. Nó chảy ra bầu số 3 là nó mới khỏi ê nhá. Đâu nhỉ? Có rồi. Đấy, rõ rồi. Đấy, bây giờ ra nhá. Đấy. Ok. Bây giờ nước ra đây. Nó ra mạnh đi. Đấy, cho nó ra đúng tầm nước của nó, ok, thấy chưa? Đấy. Thì cái cách này là cái cách hắn không bị e trong 3 cục đây nhiều. Tức là thành 4 cục đấy, còn cục số 1 bên kia nó là thành 4 cục ấy. Thì lúc đấy nước mới bắt đầu lên RO. Rồi bây giờ mình khóa lại nhá. Đấy, bắt đầu lên RO này. Đấy. Cái này là nước xả đây anh em ạ. Đấy, khi mình bịt cái nước xả này nó mới sang cái bên kia. Được, mình cứ để cho nó chảy đi vào. Để mình khóa cái này này. Rồi, ok. Bây giờ á, cái nước này là nước xả này, anh em thấy không? Đấy. Cái cục, cái bên không phải bên rửa đấy, là cái nước xả nhá. Bây giờ mình phải lắp cái van vào thì nó mới ra bên cái nước sử dụng đây. Ok, bây giờ cái dây này là dây van này. Đấy, mình lắp vào một cái thì nó mới đẩy ra, nó nén mà. Đấy. Nó nén nó mới ra bên nước dùng. Đấy. Rồi. Bây giờ là chờ cho nó ra đi, ra cái nước này đi. Ra đi là bắt đầu mình sẽ đấy, bây giờ nó bắt đầu ra đấy. Mà nói với anh em á thì nó ra như thế này đấy, anh em cứ để cho nó ra như thế này khoảng tầm 2-3 tiếng đồng hồ á. Để cho anh em cho nó rửa cái phần lọc của cái rổ đầu tiên đi. Đấy, cái rổ đầu tiên á thì nó cũng là màng lọc và nó cũng có cái lớp gọi là hoạt tính hắn kẹp trong miếng vải ấy, thì nó cũng cần phải rửa. Chứ anh em mà sử dụng luôn thì cũng không phải độc người đâu, không chết người, nhưng mà cái vị của nó hơi hắc, nó hắc giống như cái mùi khét của nước ạ. Nên anh em để cho nó chạy khoảng tầm 2 tiếng đồng hồ là anh em sẽ uống nước, nó sẽ được cái vị ngọt của nước. Chứ còn tạo cái vị ngọt hơn là cái này là nó nuôi sống con người này, cái chất hóa chất của cái 5 cục đây. Có máy thì 3 cục, có máy thì 7 cục. Đấy, cái cục đây là cái cục này gọi là tạo khoáng. Tạo khoáng là cái khoáng chất con người. Chứ còn cái nước lọc từ cái đồ ra là nó lọc hết tinh khiết rồi, nó lọc hết các cái hóa chất, ngay cả thuốc trừ sâu các thứ cũng sạch rồi. Cho nên là tại sao người ta phải sản xuất mấy cái cục này vào để nó tạo một cái hóa chất cho con người, nó hợp với cái gen con người. Đấy là 5 cái cục đây đấy. Nên anh em không nên chủ quan với cái này. Cái này thì có thể mình dùng 2 năm này, 2 lần, 2 năm là mình thay. Đáng lý là thay luôn, nhưng mà ngược lại hôm nay nó không sẵn anh em ạ. Nhưng mà thay luôn thì là càng tốt, bởi cái này nó cũng rơi vào khoảng 300-400 rồi. Đấy. Cho nên nếu như anh em mà biết cách sử dụng hàng năm thay một lần thì anh em nên làm theo cách của mình. Đấy. Ok nhá, đấy là mình nói vậy thôi. Bây giờ mình lắp để cho nó ngắn video cho anh em nhá. Mình lắp vào để
nó ngắn video đi để anh em có thể xem hết cái video của mình. Và mình lắp vào này thì sau đó mình sẽ kiểm tra ở dưới cái bình chứa của nó, cuối cùng của nó. Chứ còn nói với anh em là cái lời khuyên của mình là cũng khuyên anh em như vậy. Nhưng còn anh em có người thì đủ tiền, có người không đủ tiền thì mỗi người làm theo một cách riêng của người ta, nhưng mà cái nguyên tắc của nó là phải làm theo như vậy thì nó mới lại tốt cho mình. Và khi nó tốt cho mình thì cái thời gian mình sửa chữa nó kém đi, nó ít đi. Rồi bây giờ nó lại đấy rồi, nó lại tịt rồi, bởi vì mình đang khóa hắn, cho nên là nó tịt rồi. Bây giờ kiểm tra lại xem hay là nó đụng vào cái dây điện nào. Cái này này đấy, đủ thế thì vừa khóa ra đấy. Bây giờ là đấy, nước nó ra đây này đấy. Và cái bình này đấy anh em ạ, anh em có bơm á là anh em không nên bơm thường là nó không có kilo. Còn anh em ra cái tiệm sửa xe hoặc là anh em có bơm có số đấy thì nó nằm khoảng 1,4 cân đến 1,7 cân là anh em còn có nước ở trong đây này. Nếu như không sai cái bình của mình đấy là được cái bình 20 lít của cái bình trắng của máy lọc nước ấy là được 2/3 bình anh em ạ. Lấy đây mà nó ép được 2/3 bình đấy. Mà anh em bơm lên 2 cân rưỡi á thì nó không được đâu. Có người bơm đến 3 cân nó không nổ, nhưng mà chỉ được có một chai coca thôi. Đấy, bởi vì bơm lên thì trong này nó cái màng cao su mà bơm lên thì nó ít mất cái khoảng trống để nó chứa nước đi rồi. Nên anh em lưu ý cái phần đấy cho mình. Ồ, khóa này bị hỏng rồi. Đấy. Ồ, nó bị hỏng rồi. Rồi, ok nhá. Như vậy là máy đã chạy tuần hoàn ok anh em. Bây giờ cái nước ở trên đây này mình sẽ cho video lên một tí để cho anh em thấy. Đấy. Cái đây là nước sử dụng đấy anh em ạ. Đấy, bị mất điện. Còn đang còn chứ, đang còn. Đấy, khi nào mà cái bình đến nó đầy nước á, nó mới bắn mạnh. Ok nhá. Và bây giờ mình cũng khép lại video đây. Và một lần nữa mình cũng cảm ơn anh em đã vào xem. Anh em nhớ ủng hộ kênh mình và chúc anh em thành công trong mọi sự việc. Với đây là cái của gia đình mình anh em ạ, không phải là cái của khách đâu. Ok, và bye bye anh em nhé.